네, 같이 Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 우주 만물을 창조하시고 인류의 모든 역사를 주관하시는 하나님 아버지 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đã sáng tạo muôn vật và là đấng cai trị lịch sử. 저희에게 생명을 주시고 지금도 저희들 살아가는 모든 것들을 공급해 주셔서 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con sinh mạng và mọi thứ để cho chúng con có thể sống. 주님 보호 아래 저희들 살아가고 있음을 주님께 고백드립니다. Chúng con xin bộc bạch với Chúa rằng chúng con đang sống ở dưới Chúa. 늘 주님의 은혜를 기억하고 감사함으로 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con luôn ghi nhớ và sống với lòng cảm tạ. 오늘까지 저희들 지켜주시고 함께해 주신 은혜 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn ân điển mà Chúa ở cùng với chúng con và gìn giữ chúng con cho đến bây giờ. 또 새로운 한 해를 저희들에게 준비케 해주신 것 참으로 Chúng 감사드립니다. con cũng thực lòng cảm tạ ơn Chúa vì ban cho chúng con một năm mới. 주님 저희가 올해 저희들 삶을 돌아보고 또 한 해를 새롭게 계획할 수 있도록 인도해 Xin 주시옵소서. Chúa giúp cho chúng con có thể nhìn lại một năm và cũng như có kế hoạch cho một năm tới. 또 올해 부족한 것, 잘못된 것 있다면 과감하게 버리고 새해를 맞이할 수 있도록 도와주시기 원합니다. Xin Chúa giúp đỡ nếu như chúng con có điều gì sai và thiếu sót thì chúng con có thể vứt bỏ một cách mạnh dạn và để có thể đón lấy những điều mới tốt đẹp. 또 이전 습관을 버리고 새로운 습관을 입을 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa cũng giúp đỡ để chúng con bỏ đi những thói quen cũ và lấy những thói quen mới. 새로운 마음과 새로운 목표를 주시기 원합니다. Xin Chúa ban cho chúng con tấm lòng mới và mục tiêu mới. 또 올해 이루지 못한 것들 내년에 이루어낼 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. cũng giúp đỡ cho chúng con có thể đạt được những điều năm ngoái chưa đạt được. 교회가 계획하는 모든 일에 주님 함께 해주시고 Xin Chúa ở cùng trong mọi kế hoạch của hội thánh 은혜를 베풀어 주시옵소서. và xin Chúa ban ân điển. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 출애굽기 25장 Chúng 찾겠습니다. ta cùng tìm sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 25 ạ. 출애굽기 25장 Xuất Ai Cập Ký đoạn 25 ạ. 10절입니다. Từ câu 10 ạ. 그들은 조각목으로 궤를 짓되. Vậy hãy bảo chúng đóng một cái hòm bằng gỗ si-tim. 11절 Câu 11. 너는 정금으로 그것을 싸되. Con hãy lấy vàng dòng bọc hòm. 13절 Câu 13. 조각목으로 채를 만들고 금으로 싸고. Và làm mấy cây đòn bằng gỗ si-tin bọc vàng. 6절입니다. 16절입니다. Câu 16. 내가 내게 줄 증거판을 궤 속에 둘지며 Con hãy đặt vào trong hòm bảng chứng ước mà ta sẽ ban cho con. 정금으로 속죄소를 만들되. Con hãy làm một nắp thiên bằng vàng ròng. 22절입니다. Câu 22. 거기서 내가 너와 만나고 속죄소 위 곧 증거궤 위에 있는 두 그룹 사이에서 내가 이스라엘 자손을 위하여 내게 명할 모든 일을 내게 이르리라. Ta sẽ gặp con tại đó, từ bên trên nắp thiên, giữa hai cherubim nằm bên trên hòm chứng ước. Ta sẽ truyền cho con mọi mệnh lệnh về dân Israel. 예. 예, 계속해서 성막의 기구들에 대해서 살펴보고 있습니다. Chúng ta đang liên tục học về những vật dụng ở trong đền tạm ạ. 예, 구약에 성막이 있었고요. Ở trong cựu ước đã có đền tạm ạ. 예, 이렇게 출애굽기 25장에 보면은 하나님이 성막의 기구들을 어떻게 만드는지를 설명해 주셨고. Ở trong Xuất Ai Cập Ký đoạn 25 có giải thích Đức Chúa Trời đã phán phải làm những vật dụng trong đền tạm như thế nào ạ. 예, 그리고 후반부에 보면은 Và ở phần phía sau ạ. 이스라엘 백성들이 하나님께서 말씀하신 그대로 성막을 짓는 그런 장면들을 볼 수가 있습니다. Mình có thể thấy cảnh là dân Israel đã làm theo như cái kích thước Đức Chúa Trời bảo phải làm những vật dụng ở trong đền tạm ạ. 이것은 말씀대로 또 순종하는 것을
일부러 이렇게 만드신 것 같아요. điều này 보여주신 것 같아요. Chúa muốn cho thấy rằng là sự vâng phục theo như lời của Chúa. 사실 한 번만 기록해도 되잖아요. Thực tế là Chúa chỉ cần ghi chép một lần là được đúng không ạ? 그런데 두 번 기록하신 Nhưng mà 거거든요. Ngài ghi chép 2 lần ạ. 이렇게 만들라 하시고 그대로 만들었다 이렇게 두 번 기록하신 거예요. Chúa ghi chép 2 lần rằng hãy làm như thế này và họ đã làm theo như vậy. 예, 그래서 구약의 이스라엘 백성들은 이 성막을 짓고 성막을 중심으로 이렇게 광야 생활을 했습니다. Dân Israel đã xây dựng đền tạm và đã thực hiện đời sống trong hoang mạc quanh trọng tâm là đền tạm ạ. 예, 이 성막 안에 들어가면 번제단이 있고 물두멍을 통과해서 성소로 들어가죠. Trong đền tạm ạ thì đầu tiên đi vào chúng ta sẽ gặp bàn thờ dâng tế lễ thiêu, rồi sau đó là gặp cái chậu nước và sau đó là đi vào nơi thánh ạ. 예, 그리고 이 성소는 이 대제사장이 1년에 1차례 지성소에 들어갈 수 있습니다. Một năm một lần thầy tế lễ thượng phẩm mới được đi vào trong nơi thánh, đem theo máu vào trong đó ạ. 예, 성소에 들어가면 떡상이 있고 Ở trong nơi thánh thì có bàn dâng bánh cung hiến ạ, 촛대가 있고 분향단이 있습니다. có chân đèn và bàn dâng hương ạ. 예, 이것은 생명의 떡 대신 예수 그리스도를 의미하고 Cái này là để chỉ về Đức Chúa Giêsu Christ là đấng trở thành bánh sự sống ạ. 예, 빛 대신 예수님 Và Đức Chúa Giêsu đấng trở thành ánh sáng. 그리고 중보자 되시는 예수님을 가리키는 겁니다. Và cũng là chỉ về Đức Chúa Giêsu đấng trở thành đấng trung gian 그리고 ạ. 이 성소와 지성소 사이에는 휘장이 있어서요. Giữa nơi thánh và nơi chí thánh được phân chia bởi bức màn ạ. 그 가려져 있습니다. Hai nơi này được che cách nhau ạ. 아무나 들어갈 수가 없고요. Ở trong nơi chí thánh thì không phải bất cứ ai cũng có thể vào ạ. 제가 지난주에 잘못 말씀드린 게 있는데 Có một cái mà lần trước thầy chia sẻ sai ạ. 이 휘장을 수백 명의 레위인이 이렇게 그 움직인다고 옮길 때 수백 명의 레위인이 필요하다고 말씀드렸는데요. Lần trước thầy chia sẻ rằng để có thể di chuyển cái bức màn này thì cần phải có mấy trăm người Lê-vi ạ. 예, 그거는 솔로몬 성전의 휘장입니다. Nhưng mà đó chính là cái bức màn ở trong đền thờ của Salomon cơ ạ. 여기 성막의 휘장은 그 정도로 무겁진 않고요. Còn bức màn ở trong đền tạm thì không nặng đến mức đó ạ. 예, 그래서 휘장으로 이제 지성소가 가려져 있고 Nói chung ạ thì bức màn che đi nơi chí thánh ạ. 그 휘장 그 지성소 안에 들어가면은 Và khi mà đi vào trong nơi chí thánh ạ 방금 우리가 읽은 그 법궤가 이렇게 놓여져 있는 겁니다. thì có hòm giao ước như vừa rồi chúng ta đọc ạ. 이 법궤 위에는 두 그룹 천사가 그룹 천사랑 스랍 천사가 이렇게 구분되어 있죠. 그룹 천사가 새겨져 있고요. Ở trên nắp thiên tức là nắp của hòm giao ước ạ thì có hai cherubim ạ. 이 법궤 안에를 들여다보면은 Còn ở bên trong hòm giao ước ạ 여기에 10계명이 들어가 있고 trong đó có 10 điều răn, 만나를 담은 항아리, có cái hũ đựng bánh mana 또 아론의 쌍난 지팡이가 들어가 있습니다. và có cây gậy đã trổ hoa của Aaron ạ. 원래 이 법궤를 들여다보면 죽습니다. Vốn dĩ ạ, nếu họ thò mặt vào trong hòm giao ước thì sẽ chết ạ. 구약 성경이었으면 우리 다 죽었습니다. Nếu như trong thời cựu ước thì chúng ta đều đã chết rồi đấy ạ. 그 베세메스 사람들이 이 법궤 안을 들여다봤거든요. Những người ở Bethsemes đã nhìn vào trong hòm giao ước ạ. 그래서 수만 명이 죽었어요. Nên đã có hàng trăm nghìn người chết ạ. 네. 이 법궤 뚜껑은 시은좌라고 합니다. 시은좌. Nắp của hòm giao ước gọi là nắp thiên ạ. 여기 17절에 보면은 Như ở câu 17 ạ. 정금으로 속죄소를 만들되 돼 있죠. Con hãy làm một nắp thiên bằng vàng ròng đúng không ạ? 여기 법궤 뚜껑을 말하는 거예요. 속죄소. Nắp thiên chính là chỉ về nắp của hòm giao ước ạ. 속죄소라는 뜻은 이제 죄를 사하는 곳이다 이런 뜻이죠. Nắp thiên mang theo ý nghĩa đó chính là nơi tha tội ạ. 예, 히브리어로는 카파르라고 합니다. 카파르. Theo tiếng Hebrew gọi là kaparu ạ. 덮다라는 뜻이거든요. Có nghĩa là che đi ạ, che lại. 그런데 이 창세기 6장에도 Và ở trong sáng thế ký đoạn 6 ạ. 노아가 역청을 발랐죠. Lúc mà Noe bôi nhựa chai ở trên tàu ạ. 예, 이 역청의 히브리 원어가 코페르거든요. Cái từ nhựa chai trong tiếng Hebrew gọi là koperu. 그 역시 코페르라는 뜻도 덮다라는 Và 뜻입니다. cái từ koperu cũng quả nhiên là có nghĩa là 예, che lại ạ. 그래서 이 속죄소는 덮다라는 뜻을 갖고 Bởi 있어요. vậy nên nắp thiên có nghĩa là che đi ạ. 안개에 사라짐 같이 우리 죄를 도말하셨다. Ngài đã xóa mọi tội lỗi của chúng ta như mây dày đặc ạ. 예, 이 십계명을 우리에게 적용하면
문제가 되잖아요. Nếu như mà 10 điều răn được áp dụng với chúng ta thì sẽ không được, đúng không ạ? 그래서 이 율법을 다 덮어버린 겁니다. Bởi vậy nên Ngài đã che đi hết luật pháp à? 대제사장이 1년에 한 차례 속죄물의 피를 가지고 이 지성소에 들어갑니다. Thầy tế lễ thượng phẩm một năm một lần sẽ đem theo máu của sinh tế chuộc tội đi vào trong nơi chí thánh ạ. 그래서 이 법궤의 뚜껑에다가 Và sau 뿌리는 đó 겁니다. 피를. với máu của sinh tế chuộc tội đó ở trên nắp thiên ạ, 속죄소입니다. là nơi chí thánh đấy ạ. 이 대속죄일이요 7월 10일이에요. Và ngày tế lễ chuộc tội đó là vào ngày 12 tháng 7 ạ. Ngày 11 tháng 7 ạ. 10일. Ngày mùng 10 tháng 7 ạ. 그래서 히브리어로는 욤키푸르라고 합니다. Và trong tiếng Hebrew được gọi là Yom Kippur ạ. 대속죄일이라는 뜻인데요. Nó có nghĩa là ngày đại lễ chuộc tội ạ. 중동 4차 중동 전쟁을 욤키푸르 전쟁이라고 합니다. Và cuộc chiến tranh Trung Đông lần thứ tư người ta đặt với cái tên đó chính là Yom Kippur ạ. 그 전쟁 대속죄일에 전쟁이 터졌거든요. Tại vì cuộc chiến tranh đó đã xảy ra vào đúng ngày đại tế lễ chuộc tội ạ. 그래서 먼저는 이제 대제사장이 수송아지를 잡는데 Đầu tiên là thầy tế lễ sẽ bắt con bò đực ạ. 이것은 제사장 자신과 제사장의 가족들을 위해서 잡는 겁니다. Cái này là bắt để vì thầy tế lễ và vì gia đình của người thầy tế lễ ạ. 그리고 온 회중을 위해서 2마리 염소를 잡습니다. Và bắt hai con thu yếm số. Và bắt hai con dê vì quần chúng ạ. 하나는 여호와를 위해서, 하나는 아사셀을 위한 염소입니다. Một thần là vì một con là vì Đức Giê-hô-va và một con là vì Asa-sê ạ. 레위기 16장을 한번 Chúng ta 보시죠. cùng mở sách Lê-vi ký đoạn 16 ạ. 출애굽기 다음에 레위기 16장 Sau Xuất Ai Cập ký có Lê-vi ký đoạn 16 ạ. 8절입니다. Đoạn 16 câu 8 ạ. 6절부터 보시죠. Chúng ta nhìn từ câu 6 ạ. 아론은 자기를 위한 속죄제의 수송아지를 들이되 자기와 권속을 위하여 속죄하고 Aaron sẽ dâng con bò để làm tế lễ chuộc tội cho chính mình và cử hành lễ chuộc tội cho mình và cho nhà mình. 먼저는 대제사장 자신이 속죄를 하는 것이고요. Đầu tiên là thầy tế lễ sẽ làm cho mình ạ và cho gia 그리고 đình ạ. 7절, 8절 Và câu 7, câu 8. 또 그 두 염소를 취하여 회막문 여호와 앞에 두고 두 염소를 위하여 제비 뽑되 한 제비는 여호와를 위하고 한 제비는 아사셀을 위하여 할지며. Sau đó người phải đem hai con dê đực đến trước mặt Đức Giê-hô-va tại cửa lều hội kiến. Aaron sẽ bắt thăm chọn giữa hai con dê, một thăm thuộc về Đức Giê-hô-va, một thăm thuộc về Asa-sen. 여기 한 염소는요 잡아서 피를 받아서 속죄소에 뿌립니다. 그것은 여호와를 위한 제물이고요. Một trong hai con dê này sẽ được bắt ra và để dâng lên cho để làm tế lễ chuộc tội ạ. Và cái đó được gọi là con dê dành cho Đức Giê-hô-va. 여기 한 염소는 아사셀을 위하여 한다고 그랬는데 Và còn lại một con dê là vì Asa-sen ạ. 이 아사셀이 누구 이름이 아닙니다. Asa-sen không phải là tên của một người cá nhân nào ạ. 그 베트남어 성경의 주석에 보니까 Ở trong cái phần giải thích ở bên dưới của sách Kinh Thánh tiếng Việt ạ, 아사셀은 악마의 이름일 수도 있다 이렇게 나오는데 thì có nói là có thể Asa-sen có nghĩa là nói về tên của một quỷ ạ. 아닙니다. Nhưng mà không phải đâu ạ. 아사셀이라는 것은 Asa-sen ạ, 보내지는 염소다라는 có 뜻이에요. nghĩa là con dê được cử đi ạ. 그래서 히브리어로는 아자젤인데 Ở trong tiếng Hebrew là Achachen ạ. 아잘은 보내버리다라는 뜻이고 Acha có nghĩa là 보내버리다. gửi đi ạ. 그리고 에즈는 염소인데요. Ejen có nghĩa là con dê ạ. 그러니까 아사셀이라는 뜻 자체가 보내지는 염소다 이런 뜻이에요. Nên là cái từ Asasen có nghĩa là con dê được cử đi ạ. 그래서 아사셀을 위하여라고 하니까 뭔가 아사셀에게 바친다라는 뜻 같잖아요. Ở trong này có nói là một con thuộc về Asasen nên là chúng ta cảm giác như là có nghĩa là dâng cái con này cho một ai đó, đúng không ạ? 예, 근데 그렇지 않습니다. Nhưng mà thực tế không phải vậy ạ. 다른 번역본에 보면은 Ở trong một bản dịch khác ạ, 나 여호와에게 제물로 바칠 염소와 광야로 보낼 염소를 결정해야 한다 이렇게 나와 있어. có dịch là hãy quyết định gửi cho một con dê dâng lên Đức Giê-hô-va và một con dê thì cho ra hoang mạc, đi ra hoang mạc. 그래서 이 아자젤 염소는요, 이제 광야로 보냅니다. 광야로. Azachen có nghĩa là gửi đi ra hoang mạc ạ.
회중의 죄를 짊어지고 가는 거예요. Có nghĩa là nó gánh vác tội lỗi của dân chúng rồi 그래서 ra đi ạ. 두 염소 다 그리스도를 설명하는 거죠. Tức là kể cả hai con dê này thì đều giải thích về Đức Christ Giêsu ạ. 십자가를 지신 그리스도를 설명하는 것이고 Là đang giải thích về Đức Chúa Giêsu vác thập tự 또 giá. 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양을 설명하고 있는 Và cũng 겁니다. đang là giải thích về chiên con của Đức Chúa Trời đấng cất tội lỗi của thế gian đi ạ. 예, 그리고 그 이후에는 Và sau đó ạ, 두 수양을 잡아서 họ bắt hai con dê đực ạ, hai con chiên đực ạ, 번제단에 태웁니다. và thiêu ở trên bàn thờ dâng tế lễ thiêu ạ. 이것은 속죄가 이루어진 이후에 번제는 헌신을 의미하거든요. Cái tế lễ này ạ dâng lên sau cái kết thúc dâng tế lễ chuộc tội ạ, và cái điều này dâng lên tế lễ thiêu mang theo ý nghĩa là chỉ về sự hy sinh ạ. 그래서 구원받은 사람들이 Người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 이제 하나님 앞에 살아가는 모습을 번제단에 드려진 양으로 표현해 주신 Ở 겁니다. đây đang biểu hiện về một con chiên dâng ở trên bàn thờ tế lễ thiêu để chỉ về sự hy sinh của cơ đốc nhân ạ. 그래서 대속죄일에 이렇게 제사가 이루어집니다. Trong ngày tế lễ chuộc tội ạ thì có những cái tế lễ như thế này ạ. 예, 출애굽기 25장 다시 돌아가 Chúng 보세요. ta cùng mở lại Xuất Ai Cập Ký đoạn 26 ạ. 출애굽기 25장 Xuất Ai Cập Ký đoạn 25 ạ. 22절입니다. Câu 22 ạ. 거기서 내가 너와 만나고 Ta sẽ gặp con tại đó. 뒷부분에 보면 Ở phần phía sau ạ. 내게 명할 모든 일을 내게 이르리라. Ta sẽ truyền cho con mọi mệnh lệnh. 그래서 이스라엘 회중 가운데 가장 중요한 곳이 성막이고 Trong hội chúng Israel, nơi quan trọng nhất đó chính là đền tạm ạ. 또 성막 가운데 가장 중요한 것이 하나님의 법궤입니다. Và trong đền tạm, nơi quan trọng nhất, cái quan trọng nhất đó chính là hòm giao ước ạ. 하나님은요 법궤에 임재하시는 거예요. Đức Chúa Trời ạ, hiện diện ở trên hòm giao ước ạ. 예, 임재라는 것은 거기서 함께 계신다는 뜻이거든요. Hiện diện, hiện thân có nghĩa là Ngài ở cùng ạ. 거기서 내가 너와 만나고 이랬잖아요. Ở đây Chúa nói rằng ta sẽ gặp con tại đó, 예, 하나님을 만나는 곳이에요. là nơi mà mình gặp được Đức Chúa 그리고 Trời ạ. 임재라는 것은 거기서 하나님의 뜻을 보여주시겠다는 뜻이거든요. Hiện diện có nghĩa là Chúa sẽ cho thấy được ý muốn của Ngài ở đó ạ. 내게 명할 모든 일을 내게 이르리라. Ta sẽ truyền cho con mọi mệnh lệnh về dân Israel. 그리고 하나님이 임재하시는 곳에는 Và ở- 하나님이 역사를 하시는 겁니다. Và ở nơi có Đức Chúa Trời hiện diện thì có công việc của Đức Chúa Trời được 그래서 xảy 이 ra. 법궤라는 것은 Bởi vậy nên hòm giao ước ạ, 예, 하나님과 같은 위치를 권위를 갖고 있고 nó mang theo quyền uy ngang với Đức Chúa Trời ạ, 하나님을 대신하는 và 거예요. đại diện thay cho Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 너무 중요한 거죠. Bởi vậy nên nó rất quan trọng ạ. 이 구약 성경에 법궤가 계속적으로 등장을 합니다. Ở trong Cựu Ước ạ thì liên tục xuất hiện đến hình ảnh của hòm giao ước ạ. 예, 그 법궤가 어떻게 역사되었는지를 살펴보면은 Nếu như chúng ta xem công việc mà hòm giao ước đã làm ạ, 예, 하나님이 어떻게 역사하시는지를 알 수가 있는 chúng 거예요. ta có thể biết được Đức Chúa Trời là đấng làm việc như thế nào ạ. 그래서 사무엘상 4장에 보면은 Ở trong Samuel nhất đoạn 4 ạ, 블레셋과 전쟁이 있었습니다. đã có một trận chiến với quân Philippines ạ. 예, 그때도 법궤가 등장을 하죠. Lúc đó hòm giao ước cũng được xuất hiện đúng không 그리고 ạ? 또 이후에 다윗이 법궤를 예루살렘으로 모셔올 때도 Và kể cả sau này khi mà David đưa hòm giao ước vào Jerusalem ạ, 누가 법궤를 만졌습니까? đã có ai chạm tay vào hòm giao ước đấy ạ? 누가 만졌습니까? Là ai đã chạm tay vào hòm giao ước đó ạ? 웃 U gì ạ? Usa. 우사가 만졌잖아요. Usa đã chạm tay vào hòm giao ước ạ. 만져서 그냥 죽었어요. Và rồi là chết luôn đúng không ạ? 예, 그게 하나님을 설명하고 있는 겁니다. 하나님 어떻게 역사하시는지. Điều này đang giải thích về việc Đức Chúa Trời là đấng làm việc ra sao ạ? 몇 가지만 살펴보도록 Chúng ta sẽ 하겠습니다. cùng xem một vài cái ạ. 예, 사무엘상 4장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Samuel nhất đoạn 4 ạ. 사무엘상 4장 Samuel nhất đoạn 4 ạ. 2절입니다. Câu 2 ạ. 이스라엘을 대하여 황후를 벌이니라. 그 둘이 싸우다가 이스라엘이 블레셋 사람 앞에서 패하여 그들에게 전쟁에서 죽임당한 군사가 4,000명 가량이라. Người Philippines dàn trận đánh dân Israel. Lúc giao chiến, dân Israel bị người Philippines đánh bại và giết tại chiến trường khoảng 4.000 người.
이 전쟁은 참 무서운 것 같아요. Chiến tranh là cái rất là đáng sợ. 일단 전쟁이 나면 무조건 사람들이 죽어요. Bởi vì khi mà chiến tranh thì kiểu gì cũng có người chết à, 그죠? đúng không ạ? 4천 명이 죽었으니까 Tại vì ở đây trong trận chiến này đã có 4.000 người chết à. 정말 이 슬프고 고통스러운 Ở đây là 일이지 một trận 않습니까? chiến rất là buồn, đúng không ạ? 네, 그래서 Bởi vậy nên là 3절에 ở trong câu 3 백성이 진으로 돌아오매 이스라엘 장로들이 가로되 중간에 보면은 하나님의 언약궤를 실로에서 우리에게 가져다가 우리 중에 있게 하여 그곳으로 우리를 위해 우리 원수들의 손에서 구원하게 하자 하니 다 읽어주세요. Khi dân chúng trở về trại quân, các trưởng lão Israel nói: Tại sao ngày nay Đức Giê-hô-va để cho chúng ta bị người Phi-li-tin đánh bại? Chúng ta hãy đi thỉnh hòm giao ước của Đức Giê-hô-va tại Silo đến đây, để hòm giao ước ở giữa chúng ta và sẽ giải cứu chúng ta khỏi tay các kẻ thù. 예. 그래서 이제 이스라엘 장로들이 어떻게 했어요? Rồi là các trưởng lão của Israel đã làm gì ạ? 법궤를 모셔오자. Họ nói rằng là hãy thỉnh hòm giao ước của Đức Chúa Trời đến đây. 예, 법궤가 우리와 함께하면은 우리가 전쟁에 이길 수 있을 것이다. Nếu như hòm giao ước của Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta thì chúng ta sẽ chiến thắng. 그렇게 생각했습니다. Họ đã nghĩ như vậy à? 그런데 어떻게 됐습니까? Tuy nhiên chuyện đã xảy ra như thế nào ạ? 법궤가 있음에도 불구하고 Mặc dù họ có hòm giao ước ạ, 또 이스라엘은 크게 패합니다. nhưng mà Israel vẫn bị bại trận lớn ạ. 10절입니다. Câu 10 ạ. 4장 10절. Đoạn 4 câu 10. 블레셋 사람이 쳤더니 이스라엘이 패하여 각기 장막으로 도망하였고 사륙이 심히 커서 이스라엘 보병에 엎드러진 자가 3만이었으며 Người Phi-li-tin chiến đấu và Israel bị đánh bại, mỗi người chạy trốn về trại mình, đó là một thảm bại, có 30.000 bộ binh Israel bị ngã chết. 하나님의 괴는 빼앗겼고 엘리의 두 아들 홈니와 비나스는 죽임을 당하였더라. Hòm giao ước của Đức Chúa Trời bị chiếm đoạt, còn hai con trai Heli là Hophni và Phinea đều chết. 법궤가 있었음에도 불구하고 Dù là có hòm giao ước ạ, 이스라엘이 전쟁에서 패했습니다. nhưng mà Israel vẫn bị bại trận trong 그리고 chiến tranh ạ. 심지어는 훨씬 더 많은 사람들이 죽었어요. Và thậm chí là đã có nhiều người chết hơn ạ. 네, 이것이 무엇을 말합니까? Và điều này đang nói về điều gì ạ? 하나님은 사람에게 이용당하시는 분이 아니다라는 거예요. Có nghĩa là Đức Chúa Trời không phải là đấng để cho con người có thể lợi dụng ạ. 세상 사람들은 Những người thế gian ạ, 종교를 이용합니다. lợi dụng tôn giáo ạ. 자기가 잘 되게 하기 위해서 종교를 사용하죠. Sử dụng tôn giáo để cho mình có thể được sung túc và đầy đủ dư dật hơn, 그래서 đúng không ạ? 자기가 믿는 신에게 빌잖아요. Nên là cầu xin với thần mà mình tin ạ. 우리 가족들 건강하게 지켜주세요. Xin giữ cho gia đình tôi được khỏe mạnh. 또 남편이 하는 사업을 잘 되게 해주세요. Xin giúp cho công việc kinh doanh của chồng tôi được tốt. 자녀들이 공부 잘하게 해주세요. Xin giúp cho con cái của tôi học giỏi. 다 육신적인 그런 소원을 자기들이 믿는 신에게 강구합니다. Bản thân thì kêu cầu về những cái nhu cầu thể xác của mình đối với cái thần mà mình tin ạ. 예, 그런데 하나님은 Tuy nhiên Đức Chúa Trời ạ, 그런 분이 아니신 거예요. không phải là đấng như vậy ạ. 사람에게 이용당하시는 분이 아닙니다. Đức Chúa Trời không phải là đấng để cho con người có thể lợi dụng ạ. 예, 우리는 우리의 육신적인 축복을 위해서 하나님을 이용할 수 없습니다. Chúng ta không có thể lợi dụng Đức Chúa Trời vì cái sự chúc phúc thể xác của chúng ta. 법궤가 비록 법궤가 이스라엘 진중에 있었지만 Cho dù là hòm giao ước của Đức Chúa Trời đang ở trong trại quân của Israel ạ, 많은 사람들이 죽임을 당했습니다. nhưng nhiều người đã bị chết ạ. 하나님은 진리 그 자체예요. Đức Chúa Trời chính là chân lý ạ. 내가 곧 길이요 진리요 생명이니. Ta là đường đi, chân lý và sự sống. 진리라는 것은 절대적인 기준을 말하는 겁니다. Chân lý là nói về cái tiêu chuẩn tuyệt đối ạ. 진리가 우리를 위해서 있는 것이 아니고요. Không phải là chân lý tồn tại vì chúng ta, 우리가 진리를 위해서 있는 겁니다. mà chúng ta tồn tại vì chân lý ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 찬송가에도 보면은 Kể cả trong bài thánh ca 고상하고 아름답다 진리 편에 서는 일. có câu nói rằng việc đứng bên chân lý thật cao sang và đẹp đẽ. 우리는 진리 편에 서야 되는 겁니다. Chúng ta phải đứng về phía của chân lý ạ. 예, 법궤를 가져올 것이 아니고 우리가 법궤 편에 서야 되는 거예요. Chúng ta không phải là đem hòm giao ước đến với mình, mà là mình phải đến với hòm giao ước ạ. 나의 뜻에 하나님의 뜻을 끼워 맞추는 것이 아니고요. 내가 뜻을 정해놓고 하나님의 하나님의 뜻을 그 아래 이유로 다는 것이 아니고 죄송합니다. 내가 먼저 뜻을 세워놓고 이 뜻이 하나님 뜻에 부합한지를
설명하는 것이 아닙니다. Không phải là mình quyết định ra ý muốn của mình trước, rồi sau đó là mình tìm lý do để làm sao cho cái điều này của mình nó coi như là trùng khớp với ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 뜻을 세우고 내가 맞춰야 되는 거예요. Mà 그죠? là mình phải lập theo cái ý muốn của Đức Chúa Trời trước, rồi để cho bản thân mình khớp với điều đó ạ. 그리고 야고보서 4장에 보면 그런 Nên ở 말씀이 trong sách Gia 있잖아요. Cơ cũng có lời như vậy đúng không ạ? 너희 중에 아무 도시나 가서 내가 장사하여 일을 벌리라 하는 사람이 있다고. Trong anh em ạ, nhiều người sẽ đi đây đi đó và là kinh doanh theo ý mình ạ. 자기가 뜻을 먼저 세워놓은 거예요. 그 그리스도인 이야기하는 겁니다. Bản thân lại lập ra kế hoạch của mình trước ạ. Và ở đây là đang nói về Cơ Đốc nhân đấy ạ. 자기가 뜻을 딱 세워놓고요. Bản thân làm lên ý muốn của mình trước ạ. 그 뒤에 하나님 뜻을 찾는 거예요. Rồi sau đó mới tìm kiếm ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 그건 맞지 않다고 돼 Nhưng mà 있어요. điều đó thì đã được nói là không có đúng ạ. 하나님의 뜻을 먼저 분명하게 세우고 Đầu tiên mình phải lập lên kế hoạch của Đức Chúa Trời, ý muốn của Đức Chúa Trời một cách rõ ràng trước đã. 거기에 내가 맞춰야 되거든요. Rồi sau đó là mình phải khớp với cái đó ạ. 그래서 야고보 4장에 나와 있는 그 말씀은요. Bởi vậy nên lời Kinh Thánh ở trong Gia Cơ đoạn 4 ạ. 우리가 주의 뜻이면 이것도 하고 저것도 할 것이거늘 Nếu đó là ý Chúa thì việc này việc kia con cũng làm. 자기 육신적인 계획은 망할 거라고 돼 있잖아요. 망할 거라. Nếu như mà mình làm theo ý mình thì những dục vọng, những kế hoạch thể xác của mình sẽ bị tiêu vong đúng không ạ? 그게 맞지 않는 겁니다. Và việc mà chúng ta làm theo điều đó thì không đúng ạ. 우리 하나님 편에 서야 됩니다. Chúng ta phải đứng về phía của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 뜻이 무엇인지를 분별해야 됩니다. Chúng ta phải phân biệt xem ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 그리고 이 법궤는요. 사람의 도움이 필요한 존재가 아니에요. Và hòm giao ước không phải là tồn tại cần sự giúp đỡ của con người ạ. 나중에 이 법궤는요. 스스로 나옵니다. 스스로. Sau này hòm giao ước là tự đi ra ạ. 누가 법궤를 구해낸 게 아니에요. Không phải là ai cứu hòm giao ước ra. 법궤가 있는 그 자리에 Ở nơi mà có vị trí của hòm giao ước ạ. 계속 재앙이 내려왔습니다. Tai ương đã liên tục giáng xuống ạ. 블레셋 신상이 Tượng 발목이 꺾이고 thần của quân Philippines liên tục bị bẻ chân ạ. 계속 재앙이 내려오는 거예요. Mà tai ương liên tục giáng xuống họ ạ. 사람들이 죽습니다. Người chỉ chết ạ. 그래서 블레셋 사람들 스스로가 이 법궤를 다른 곳으로 옮겨야겠다. Nên là tự quân Philippines đã nói rằng phải chuyển hòm giao ước này đi nơi khác. 그래서 두 암소가 벳세메스로 이 법궤를 메고 가지 않습니까? Nên là chẳng phải hai con bò cái đã kéo theo hòm giao ước và đi đến Beth-semes hay sao ạ? 스스로 나왔어, 스스로. Hòm giao ước đã tự đi ra ạ. 하나님은 사람의 도움이 필요하신 분이 아니에요. Đức Chúa Trời là đấng không phải là cần sự giúp đỡ của con người ạ. 사람 없이도 하나님은 모든 것을 다 하실 수 Dù không 있습니다. có con người, Đức Chúa Trời cũng có thể làm được mọi sự ạ. 그래서 모세가 죽어도 Cho dù Môi-se chết ạ, 여호수아를 세웠잖아요. thì vẫn có Giô-suê được gầy dựng đúng không ạ? 모세가 얼마나 절대적인 존재였습니까? Môi-se là một tồn tại tuyệt đối biết bao ạ. 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그런데 모세가 없어도 되는 거예요. Nhưng mà không có Môi-se cũng được ạ. D.L. 무디가 D.L. 수많은 Moody. 사람들을 전도했습니다. D.L. Moody đã truyền giảng cho hàng trăm nghìn người ạ. 뭐 1억 명을 전도했다는 말도 있고 2억 명을 전도했다는 말도 있어요. Cũng có lời nói rằng D.L. Moody đã truyền giảng cho 100 triệu người hay là 200 triệu người ạ. D.L. 무디가 죽은 이후에도 복음이 계속 전해지잖아요. Kể cả sau khi D.L. Moody chết thì tin lành vẫn liên tục được truyền giao ạ. 그러니까 내가 없으면 안 되는 게 아니고요. Không phải là nếu như không có mình thì không được ạ. 내가 없으면 내가 손해 보는 거예요. Mà không có mình thì mình bị thiệt ạ. 하나님의 뜻은요. 영영이 선다고 했습니다. 하나님의 뜻은 영원히 항상 서 있습니다. Ý muốn của Đức Chúa Trời thì luôn đứng vững đời đời ạ. 하나님의 이름은요. 이긴 자입니다. 이긴 자. Danh của Đức Chúa Trời là đấng chiến thắng ạ. 계시록에 보면 이긴 자라고 나옵니다. Ở trong Khải Huyền có nói là đấng chiến thắng ạ. 하나님은 여호와 니시라는 이름을 갖고 계시죠. Đức Giê-hô-va có cái tên là Nisi đúng không ạ? 깃발이라는 뜻인데 Có nghĩa là cái kèn ạ. 항상 전쟁에 승리할 때는 깃발을 꽂습니다. Ở trong chiến tranh khi mà chiến thắng thì họ luôn thổi kèn ạ. 하나님은 늘 승리하시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng luôn chiến thắng ạ. 그래서 내가 승리하기 위해서는 어떻게 해야 됩니까? Nên là để cho mình có thể chiến thắng thì phải làm gì ạ? 여호와 니시 되시는 하나님 편에 탁 서야 되는 거예요. Mình phải đứng về phía của Đức Chúa Trời Nisi, đấng chiến thắng ạ. 하나님은 늘 이기십니다. Đức Chúa Trời là đấng luôn chiến thắng ạ. 하나님은 지시지 않아요. Đức Chúa Trời thì không có bị thua. 법궤를 누가
이렇게 망가뜨릴 수 있겠습니까? Ai lại có thể làm hỏng hòm giao ước được ạ? 사람의 도움도 필요 없고 Hòm giao ước cũng không cần sự giúp đỡ của con người. 예, 법궤 자체가 능력이 있습니다. Chính hòm giao ước là năng lực ạ. 시편 36편입니다. Thi Thiên đoạn 36 à? 시편 Thi Thiên đoạn 36. 36편 Thi Thiên đoạn 36 à? 육 절입니다 Câu 6 à? 주의 의는 하나님의 산들과 같고 주의 판단은 큰 바다와 일반이라. 여호와여 주는 사람과 짐승을 보호하시나이다. Sự công chính của Chúa giống như núi non hùng vĩ, sự phán xét của Ngài khác nào vực sâu thăm thẳm. 36장 6절 주의 의는 하나님의 산들과 같다. Ở đây có nói sự công chính của Chúa như núi non ạ. 예, 산을 옮길 수 있습니까? Mình có thể nào mà dịch rời núi được không ạ? 산을 옮길 수 있는 사람은 아무도 없어요. Không có một ai có thể dịch rời núi ạ. 예, 산과 부딪혀서 싸울 수 있는 사람도 없습니다. Cũng không có ai có thể tranh đấu với núi ạ. 하나님은요 산과 같으신 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng giống như núi ạ. 아무도 옮길 수가 없습니다. Là đấng không có ai có thể dịch rời được 하나님과 ạ. 싸울 수 있는 분도 없습니다. Cũng không có ai có thể chiến đấu với Đức Chúa Trời ạ. 예, 우리는 하나님 앞에서 그 하나님을 인정하고 Chúng ta cần phải công nhận trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 하나님과 같이 하나님답게 대할 수밖에 없습니다. Chúng ta không thể không đối diện với Đức Chúa Trời, đối đãi với Đức Chúa Trời như đúng là Đức Chúa Trời ạ. 예, 하나님과 같은 분은 없어요. Không có đấng nào như Đức Chúa Trời ạ. 하나님은 절대자입니다. Đức Chúa Trời là đấng tuyệt đối ạ. 하나님은 전능자입니다. Đức Chúa Trời là đấng toàn năng ạ. 모든 것을 아시고 Ngài là đấng biết mọi điều, 부족한 게 없으신 분이에요. không có điều gì thiếu sót ạ, 예, thiếu hụt ạ. 우리는 하나님 편에 서면은 Chúng ta mà đứng về phía của Đức Chúa Trời ạ, 반드시 승리하는 거예요. thì nhất định chúng ta sẽ chiến thắng ạ. 예. 여호수아가 전쟁하러 나갈 때 Khi mà Giô-suê đi ra ngoài để chiến đấu ạ, 여호와의 사자가 나타났습니다. lúc đó ạ, thì thiên sứ thần của Đức Chúa Trời đã hiện ra. 여호수아가 물었습니다. Lúc đó thì Giô-suê đã hỏi 너는 ạ, 어느 편이냐? ngươi đứng về phía nào? 우리 편이냐? 적의 편이냐? Phía của ta hay phía của địch? 그 여호와의 천사가 뭐라고 그랬습니까? Lúc đó thiên sứ của Đức Chúa Trời đã nói gì ạ? 제3의 대답을 했어요. Đã trả lời ở lập trường thứ ba. 나는 여호와의 사자로 이 자리에 있느니라. Ta ở đây với tư cách là thiên sứ của Đức Chúa Trời. 난 하나님 편이다 이거예요. Tức là ta đứng về phía của Đức Chúa Trời ạ. 그제서야 여호수아는 무릎을 꿇습니다. Lúc đó Giô-suê mới quỳ gối xuống ạ. 왜냐면 여호수아가 잘못 생각했거든요. Bởi vì Giô-suê đã suy nghĩ sai ạ. 하나님 편에 서야 되는구나. Đó là mình phải đứng về phía của Đức Chúa Trời. 예, 아브라함 링컨이 아브라함. 남북 전쟁을 했을 당시에 Trong cái cuộc chiến tranh Nam Bắc thì Abraham Lincoln 이 전쟁하니까 막 고민할 게 많잖아요. khi mà chiến tranh xảy ra thì đã phải lo lắng rất nhiều ạ. 그 이제 신복들이 그 링컨을 위로했습니다. Và lúc đó thì các hạ thần của ông đã an ủi ông ạ. 예, 대통령님 Thưa ngài tổng thống, 걱정하지 마십시오. xin ngài đừng lo lắng. 하나님은 우리 편입니다. Đức Chúa Trời đứng về phía của chúng ta. 예, 링컨이 뭐라 Nhưng 그랬습니까? mà lúc đó thì Lincoln nói gì ạ? 아닙니다. Không đâu ạ. 우리가 하나님 편에 서야 합니다. Mà chúng ta phải đứng về phía của Đức Chúa Trời ạ. 그 말이 맞잖아요. Lời nói đó là đúng ạ. 하나님은 Đức Chúa Trời ạ. 수호 천사가 아니셔요. Không phải là thiên sứ ạ. 예, 어떤 분은 수호 천사로 생각하는 그런 많은 사람들도 있어요. Đức Chúa Trời thì không phải là thiên thần hộ mệnh đâu ạ. Nhưng mà nhiều người lại cứ nghĩ Đức Chúa Trời giống như thiên thần hộ mệnh ạ. 하나님은 언제나 내 편이시다. Đức Chúa Trời lúc nào cũng đứng về phía mình. 맞는 것 같지만 Mặc dù lời nói đó nghe như có vẻ là đúng ạ. 무조건 맞는 건 또 아니고요. Nhưng mà nó cũng không phải là đúng hoàn toàn ạ. 하나님은 늘 나를 도와주신다. Đức Chúa Trời luôn giúp đỡ mình. 맞는 것 같지만 Mặc dù nghe có vẻ đúng ạ. 맞는 말이지만 Mặc dù là lời đúng ạ. 그게 100% 맞는 건 아니에요. Nhưng mà nó không phải là đúng 100% ạ. 우리가 하나님 뜻에 합당하게 살아야지만 Chúng ta phải sống đúng đắn theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님도 도와주시는 거예요. Thì Đức Chúa Trời mới giúp đỡ ạ. 왜 하나님이 얼굴을 숨기셨다는 말씀이 많거든요. Tại vì sao ạ? Trong Kinh Thánh cũng có nhiều lời nói rằng Ngài giấu mặt mình đi ạ. 사울 왕이 Khi mà vua Saul 하나님께 기도를 많이 했습니다. cầu nguyện với Đức Chúa Trời nhiều ạ. 어떤 평소에 기도를 잘 안 했는데
có cái lời cầu nguyện bình thường không hay cầu nguyện à? 어떤 큰 문제가 일어났을 Nhưng 때 mà khi mà có vấn đề lớn xảy ra 하나님께 묻는 거예요. thì cầu hỏi Đức Chúa Trời à? 근데 대답을 안 Nhưng 해주셨어요. Đức Chúa Trời không có trả lời à? 그래서 결국에는 점쟁이를 찾아가지 않습니까? Nên là chẳng phải ông đã ra chiến trận đúng không ạ? 하나님이 늘 돕는 분이시라면 Nếu như Đức Chúa Trời là đứng luôn giúp đỡ à? 왜 얼굴을 숨기실까요? Thì tại sao Ngài lại giấu mặt mình đi à? 다윗도 그런 기도를 했습니다. David cũng đã có lời cầu nguyện như vậy à? 주의 얼굴을 내게 숨기지 마옵소서. Xin Chúa đừng giấu mặt mình khỏi con. 다윗이 범죄했을 때 Khi mà David phạm tội à? 하나님의 얼굴을 숨기셨어요. Đức Chúa Trời đã giấu mặt mình khỏi David à? 하나님은 늘 우리를 사랑하시고 도와주시는 분이 맞습니다. Đúng là Đức 그러나, Chúa Trời luôn yêu thương và giúp đỡ chúng ta. 그러나 우리가 합당치 못할 때는 Tuy nhiên khi mà chúng ta sống một đời sống không đúng đắn, xứng 하나님도 đáng, 돕지 않으십니다. Đức Chúa Trời sẽ không giúp đỡ à? 무조건 도와주시는 게 아니에요. Không phải Đức Chúa Trời giúp đỡ một cách vô điều kiện 우리가 à? 하나님 편에 섰을 때 Khi chúng ta đứng về phía của Đức Chúa Trời à? 도와주시는 거예요. Thì Đức Chúa Trời giúp đỡ à? 산을 옮기면 안 되고요. 내가 산 편에 서야 됩니다. Không phải là mình dịch rời núi mà là mình phải đứng về phía của núi à? 산을 옮길 수는 없잖아요. Mình không có thể dịch rời núi à? 그래서 롯이 소돔 땅에 거하면서 Bởi vậy nên khi mà Lót đang ở trong đất của Sodom à, 하나님의 축복을 구하는 것은 맞지가 않죠. ông lại tìm cầu sự chúc phước của Đức Chúa Trời thì điều này nó không đúng đúng không ạ? 하나님의 축복을 구하려면은 Để có thể tìm cầu được sự chúc phước của Đức Chúa Trời 그 소돔에서 나와야 되는 거예요. thì ông phải đi ra khỏi Sodom à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 근데 우리는 때로는 그런 경우가 있어요. Nhưng mà đôi khi chúng ta cũng có trường hợp như thế này. 내가 소돔 땅에 거하면서 Trong khi mình đang ở trong đất Sodom à, 하나님의 축복도 원하는 경우가 있습니다. mình vẫn muốn sự chúc phước của Đức Chúa Trời à? 하나님의 뜻과 상관없이 살면서 Trong khi mình sống không hề liên quan với Đức Chúa Trời à? 하나님의 축복을 구하는 거예요. Nhưng mà mình tìm kiếm sự chúc phước của Đức Chúa Trời à? 죄 가운데 거하면서 Trong khi mình đang ở trong tội lỗi à? 하나님의 도우심을 계속 바라는 거예요. Mình lại liên tục mong muốn sự trông mong chúc phước của Đức Chúa Trời à? 그건 맞지 않죠. Nhưng mà điều đó thì không có đúng đúng không ạ? 우리는 먼저 소돔 땅에서 나와야 되는 겁니다. Đầu tiên chúng ta phải ra khỏi đất Sodom đã. 그것이 하나님 뜻이고요. Đó là ý muốn của Đức Chúa Trời à? 내가 반복적으로 짓는 죄가 있다면 그것을 버리는 것이 하나님의 뜻이거든요. Nếu như có tội lỗi gì mà chúng ta đang liên tục lặp lại à, thì cái việc chúng ta bỏ cái điều đó đi trước tiên ạ, thì đó mới là điều đúng à? 그래서 시편에 보면은 Ở trong Thi Thiên ạ, 죄가 지속됐을 때 그 사람의 기도가 가증하다고 했거든요. có nói rằng khi mà một người liên tục mang theo tội lỗi mà cầu nguyện thì đó là điều giả tạo à? 그러니까 기도는 하나님과 소통하는 건데요. Bởi vì sự cầu nguyện là sự giao thiệp với Đức Chúa Trời à? 죄가 있으면은 Nhưng nếu như có tội lỗi à, 이 기도가 막힌다는 얘기예요. thì nó sẽ làm chặn lại lời cầu nguyện à? 그러니까 하나님과의 관계에서 문제가 생긴다는 겁니다. Có nghĩa là mối quan hệ của mình với Đức Chúa Trời lúc đó sẽ xảy ra vấn đề à? 그래서 하나님은 Bởi vậy nên Đức Chúa Trời à, 이 사람에게 이렇게 이용당하시는 분이 아니에요. không phải là đấng bị con người lợi dụng à? 우리는 늘 하나님 편에 서야 됩니다. Chúng ta luôn phải đứng về phía của Đức Chúa Trời à? 하나님이 기뻐하시는 것이 무엇인지 생각해 봐야 Chúng 됩니다. ta phải nghĩ xem điều gì là điều làm cho Đức Chúa Trời vui lòng à? 하나님 앞에 합당한 것이 무엇인지 생각해 봐야 Mình 됩니다. phải nghĩ xem điều gì là điều xứng đáng, đúng đắn 그것이 trước mặt Đức Chúa Trời. 그것이 하나님의 도우심을 받을 수 있는 유일한 길이에요. Đó chính là con đường duy nhất để mình có thể nhận được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời à? 소돔 땅에 거해서는 Nếu như mình cứ ở trong Sodom ạ, 절대 하나님의 도우심을 받을 수가 thì 없습니다. tuyệt đối không có thể nhận được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời à? 이 아브라함과 사라가 있었잖아요. Trước đây đã có Abraham và Sarah đúng không ạ? 하나님이 자녀를 약속하셨습니다. Đức Chúa Trời đã hứa ban con cho họ à? 근데 아이가 안 생기는 거예요. Nhưng mà mãi họ vẫn không có con à? 그래서 결국에는 이제 인간적인 방법을 선택을 했죠. Nên cuối cùng là họ đã sử dụng phương pháp của con người đúng không ạ? 첩을 들여서 Họ đã lập thiếp cho Abraham. 그러니까 하나님의 방법이 아닌 인간적인 방법으로 자녀를 Tức 낳았습니다. là họ đã sinh con không phải bằng ý muốn của Đức Chúa Trời mà là bằng phương thức của con người à? 그것은 하나님의 뜻이 아니었잖아요. Đó không phải là ý muốn của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 이스마엘이 나왔습니다. Ismael đã được sinh 자, ra 그래서 그 사라와 하갈 사이에 여러 가지 문제가 và 생겼잖아요. mối quan hệ giữa Sarah và Agar đã xảy ra nhiều vấn đề đúng không ạ? 하갈이 학대를 받았습니다. Agar đã bị bạo hành ạ. 그 학대를 받았으니 마음이 정말 힘들었을 거예요. Và vì bị bạo ngược như vậy ạ, nên trong lòng của bà rất là mệt mỏi ạ. 그 어떻게 됐습니까? Và rồi như thế nào ạ? 집을 나왔어요. Agar đã ra khỏi nhà.
집을 나왔습니다. đã ra khỏi nhà. 근데 하나님이 하갈에게 나타나셨잖아요. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã hiện ra với Aga đúng không ạ? 내가 어디로 가느냐 물었습니다. Đức Chúa Trời đã hỏi rằng con đi đâu? 네가 어디서 나왔으며 어디로 가느냐. Con đến từ đâu và đang đi đâu? 그것은 얼마나 중요한 곳에서 네가 나왔느냐라는 질문이에요. Tức là câu hỏi này là câu hỏi muốn nói rằng con đã ra khỏi cái nơi quan trọng biết giường nào ạ? Con có biết không ạ? 나오면 안 되는 Có nghĩa 얘기거든요. là không được ra khỏi đó ạ. 왜냐면 아브라함은 Bởi vì Abraham ạ, 하나님과 아브라함 함께 하셨잖아요. Đức Chúa Trời đã ở cùng với Abraham ạ. 응? 하나님이 아브라함과 함께 하셨잖아요. Đức Chúa Trời đã ở cùng Abraham ạ. 그러니까 거기가 중요한 곳이거든요. Bởi vậy nên nơi đó là nơi quan trọng ạ. 거기가 축복의 장소인 거예요. Nơi đó là địa điểm để được chúc phước ạ. 문제가 생겨도 Cho dù có xảy ra vấn đề ạ, 나오면 안 되는 거죠. thì cũng không được ra khỏi đó 그래서 ạ. 하나님은요 하갈에게 다시 돌아가라고 Nên là 해요. Đức Chúa Trời đã nói với Aga là hãy quay trở về ạ. 다시 돌아가라는 거예요. Hãy quay trở về ạ. 그리고서 축복을 약속해 Và Đức 주시거든요. Chúa Trời đã hứa chúc phước cho ạ. 하갈은 돌아갔습니다. Và Aga đã quay trở về ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그러니까 문제가 생겨도 Nên cho dù có vấn đề xảy ra, 우리가 늘 하나님 편에 서야 되는 거예요. chúng ta cũng vẫn phải luôn đứng về phía của Đức Chúa Trời ạ. 그것이 축복을 받는 비결입니다. Đó là con đường để mình được chúc phước ạ. 어떤 사람이 Có người ạ, 이 활을 잘 쏘는 사람이 있었습니다. rất dễ nổi cáu ạ. 이 사람은요 활을 쐈다 하면은 아. 정중앙에 맞추는 거예요. 관역에. Con xin phép dịch lại câu trước ạ. Có một người ạ, là bắn cung tên rất là giỏi ạ. Mỗi lần người này bắn thì đều trúng hồng tâm ạ. 야, 그래서 어떻게 이렇게 활을 잘 쏘냐. Và người ta mới hỏi là sao người này lại có thể bắn cung giỏi như vậy. 알고 보니까 이 사람은요 Và rồi tìm hiểu ra thì mới biết ạ. 활을 먼저 쏘고 Đầu tiên là người này bắn cái cung ra trước ạ, bắn cung tên ra trước ạ. 거기다 관역을 그리는 거예요. Rồi sau đó mới vẽ cái hồng tâm ở đó ạ. 관역에다 맞추는 게 아니라. Không phải là người này bắn nhìn để mình bắn trúng cái hồng tâm ạ. 자, 우리는요 Chúng ta 이 관역입니다. 관역. chính là cái bia. 주님이 활을 쏘시거든요. 주님 ấy. 주님께서 활을 쏘십니다. Chúa là đấng bắn cung tên ạ. 여러 가지 활을 쏘셔요. Ngài bắn nhiều cung tên ạ. 거긴 고난의 화살도 있습니다. Ở trong đó cũng có cung tên của khổ nạn ạ. 단련의 화살도 있습니다. Cũng có cung tên tôi luyện ạ. 욥은 자기를 말하기를 Job đã tự nói rằng, 나는 관역이 되었다라고 고백했거든요. ông đã nói rằng tôi đã trở thành bia đỡ đạn ạ. 욥기 Chúng ta mở sách Job ạ. 욥기 7장입니다. Job đoạn 7 ạ. 욥기 7장 Job đoạn 7 ạ. 20절 Câu 20 ạ. 사람을 감찰하시는 자여 내가 범죄하였은들 주께 무슨 해가 되오리이까 어찌하여 나로 관역을 삼으셔서 스스로 무거운 짐이 되게 하셨나이까. Là đấng gìn giữ loài người, nếu con phạm tội thì con đã làm gì chống Chúa mà Chúa để con làm bia đỡ đạn và trở thành gánh nặng cho Ngài. 어떤 경우는요. Có trường hợp ạ, 야, 내가 이 관역이 됐구나. suy nghĩ và nói rằng ạ, mình đã trở thành cái bia. 하나님께서 살을 쏘시는데 Đức Chúa Trời thì bắn cung tên ra. 이 고난의 화살이요. Và cung tên này là cung tên khổ nạn à? 그 살을 맞은 관역이 얼마나 아프겠습니까? Và cái bia mà bị đâm bởi cái mũi tên ạ, đau biết bao ạ? 예? 살 쏘는 거 보셨어요? Mọi người đã 화살? nhìn thấy cái mũi tên được bắn ra chưa ạ? 관역에 꽝 박힙니다. Nó đâm quàng một cái vào cái bia. 그 맞으면 얼마나 아플까요? Nếu như mà bị trúng cái đấy vào thì đau biết bao ạ? 예, 주님이 우리에게 이 고난의 화살도 주시거든요. Chúa cũng ban cho chúng ta khổ nạn, cái mũi tên gọi là khổ nạn ạ. 근데 이걸 피하고 싶죠. Chúng ta thì cũng muốn tránh né cái này đúng không ạ? 예, 피하면 안 아플 텐데. Nếu mà tránh né thì không bị đau ạ. 근데 우리는 관역입니다. Nhưng mà chúng ta là cái bia, 또 관역이 되어야 됩니다. mà mình phải trở thành cái bia 그걸 주님이 주시는 화살을 맞아야 되는 거예요. để đón nhận cái mũi tên mà Chúa bắn ra. 어제도 연극에 나온 그 사람들은 Và những cái người mà xuất hiện trong vở kịch ngày hôm qua cũng vậy ạ. 그 주자들은 다 관역이잖아요. Và những cái người mà chạy đua đó đều là cái bia đúng không ạ?
예수님께서도 Đức Chúa Giêsu cũng vậy. 그 십자가라는 화살을 그대로 맞으셨잖아요. Ngài đã cứ thế mà nhận cái mũi tên đúng không ạ? 지나갈 수 있으면 지나가게 해달라고 기도하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện rằng nếu như mà chén này có thể lìa khỏi con thì xin lìa khỏi con đúng không ạ? 근데 그 관역이 되셔서 그 십자가를 Nhưng mà 맞았죠. Ngài đã trở thành cái bia để tiếp nhận thập tự giá. 사도 바울도 마찬가지고 Sứ đồ Phaolô cũng vậy à? 역사 속에 복음 전한 많은 사람들이 관역입니다. Rất nhiều người đã truyền giao tin lành trong lịch sử quá khứ đã trở thành cái bia 우리도 관역이 돼야 되는 và 거예요. chúng ta cũng phải trở thành cái 그러니까 bia. 주님이 화살을 쏘시면은 Khi mà Chúa bắn cung tên ra 거기 가야 되는 거예요. thì chúng ta phải đi đến đó à? 그 살을 맞아야 되는 겁니다. Mình phải đón nhận cái mũi tên đó à? 하갈이 다시 학대 받는 곳으로 돌아가라 그러잖아요. Aga đã quay trở về nơi mà mình đã bị bạo ngược à? 거기 가면은 고생할 텐데. Đến đó, quay về đó thì sẽ bị khổ sở à? 근데 돌아갔잖아요. Nhưng Aga vẫn quay về à? 그게 복이에요. Đó là phước cho Aga. 예, 그게 복이죠. Đó là phước à? 하나님의 거룩한 산에 우리가 거하는 것이 그 복입니다. Cái việc mà chúng ta ở nơi thánh khiết có Đức Chúa Trời ở cùng thì đấy là phước à? 그러니까 하나님 편에 서는 것이 복입니다. Cái việc đứng về phía của Đức Chúa Trời là phước à? 그죠? Đúng không ạ? 출애굽기 25장 다시 보시죠. Chúng ta cùng mở lại Xuất Ai Cập Ký đoạn 25 ạ. 출애굽기 25장 Xuất Ai Cập Ký đoạn 25 ạ. 14절입니다. Câu 14 ạ. 그 채를 궤 양편 고리에 꿰어서 궤를 매게 하며 Xỏ đòn vào các khoen hai bên để khiêng hòm. 이 궤를 옮길 때는요. Khi mà dịch chuyển cái hòm giao ước này ạ, 레위 자손이 thì con cháu của Levi, 특별히 고핫 자손들이 đặc biệt là con cháu của Kê-hát ạ, 어깨에 메고 벽궤를 옮겨야 됩니다. sẽ phải vác hòm giao ước ở trên vai và di chuyển ạ. 예, 어깨에 맨다는 것이 무슨 Vác ở 의미입니까? trên vai có nghĩa là gì ạ? 이게 굴복과 순종의 의미거든요. Đó là chỉ về sự cúi phục và vâng phục ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그런데 우사가 왜 죽었죠? Nhưng mà tại sao Usa lại chết ạ? 우사가 법궤를 옮길 때는요. Khi mà Usa dịch rời hòm giao ước ạ, 수레에다 올려서 법궤를 옮겼어요. ông đã đặt hòm giao ước ở trên cái xe kéo và dịch rời ạ. 그 수레에다가 수레에 올려가지고 법궤 옮기면은 편하겠죠. Nếu như mà để hòm giao ước ở trên xe kéo để chở đi thì tiện đúng không ạ? 근데 그렇게 하면 안 되는 Nhưng 거예요. mà làm thế thì không được ạ. 이 사람들이 법궤를 메고 옮겨야 된다는 거 다 알거든요. Người ta thì đều biết là phải vác hòm giao ước ở trên vai và dịch chuyển ạ. 그 이스라엘 사람들은요 법궤를 만지면 안 된다는 것도 다 알아요. Những người Israel cũng đều biết được rằng không được chạm tay vào hòm giao ước ạ. 왜냐면 만지면 죽는다고 돼 Tại vì 있거든요. nếu chạm vào thì sẽ chết ạ. 그리고 베세메스 사람들이 Và những người ở Bethsemes ạ 법궤 안에 들여다보다가 죽었거든요. cũng đã chết khi mà nhìn vào bên trong hòm giao ước ạ. 블레셋 진영에 들어간 법궤 때문에 Vì hòm giao ước đã đi vào trong trại quân của Philippines ạ. 거기에 계속 재앙이 내렸다는 것도 다 알거든요. Nên là họ đều biết được rằng tai ương đã liên tục giáng xuống đó ạ. 그런데 왜 똑같이 잘못을 범할까요? Tuy nhiên tại sao họ lại cứ phạm phải cái lỗi tương tự ạ? 예, 우리도 말씀을 몰라서 실수하는 거 아니죠. Chúng ta không phải là vì không biết lời của Chúa nên sai sót ạ. 말씀 알잖아요, 그죠? Mình biết ạ. Đúng ạ. 예, 그런데 언제 말씀을 범합니까? Nhưng mà khi nào thì mình phạm với lại lời của Chúa ạ? 잊어버릴 때, Đó là khi mình quên đi ạ. 그리고 부주의할 때 그런 거예요. Và khi mà mình 주의하지 않을 때. không để tâm chú ý ạ. 왜 우리는 말씀을 기억하려고 애를 쓰죠? Tại vì sao chúng ta lại gắng sức để ghi nhớ lời của Chúa ạ? 예, 순종해야 되기 때문에 그렇습니다. Đó là vì chúng ta phải vâng phục nên mới vậy ạ. 말씀을 잘 알지 못하면 Nếu như mà mình không biết rõ lời của Chúa ạ, 순종할 수 없잖아요. thì không thể vâng phục đúng không ạ? 그리고 이 말씀을 일깨우지 않으면 Và nếu như mình không làm khơi dậy lời của Chúa ạ, 마음이 점점 무감각해지잖아요. thì tấm lòng của mình sẽ liên tục trở nên vô cảm đúng không ạ? 그러니까 말씀을 기억하고 일깨우려고 우리가 말씀도 듣고 암송하고 가까이 하지 Bởi vậy 않습니까? nên chẳng phải là chúng ta mới đến gần, suy ngẫm và cố gắng lắng nghe lời của Chúa hay sao ạ? 예, 말씀은요 Lời của Chúa ạ, 법궤는요 어깨에다 매야 되는 거예요. giống như hòm giao ước
thì phải được vác ở trên vai ạ. 예, 우리가 지켜야 된다고요. Có 지켜. nghĩa là chúng ta phải gìn giữ ạ, tuân giữ ạ. 오늘 설교 잘 들었다. Bài giảng hôm nay tôi đã nghe thật tốt rồi. 그게 중요한 게 아니고요. Nhưng điều đó không phải là điều quan trọng ạ. 우리 어깨에 매야 됩니다. Chúng ta phải vác nó ở trên vai ạ. 우리 삶 속에 그것을 가지고 들어와야 Có nghĩa 됩니다. là chúng ta phải đem nó vào trong chính đời sống của mình ạ. 그리고 말씀대로 살아야 되는 Và 거예요. phải sống theo như lời của Chúa ạ. 왜 우사는 법궤를 만졌을까요? Tại vì sao Usa lại chạm tay vào hòm giao ước ạ? 처음에 법궤를 봤을 때는 Cái lúc đầu khi mà ông nhìn thấy hòm giao ước ạ, 얼마나 부담스럽습니까? thì ông cảm thấy gánh nặng biết bao đây ạ. 위험한 물건이 집에 들어오면 Khi mà một vật nguy hiểm đi vào trong nhà mình ạ, 그건 불편하죠. thì sẽ cảm thấy bất tiện, không thoải mái ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그런데 사람은요 점점 시간이 지나면 익숙해집니다. Tuy nhiên con người ta sau một thời gian sẽ cảm thấy quen thuộc ạ. 익숙해지면은 Khi mà quen thuộc rồi ạ, 두려움이 점점 없어지고 dần dần là mất đi cái sự sợ hãi ạ. 조심하는 그런 모습이 사라지죠. Và cũng mất đi cái hình ảnh cẩn trọng, cẩn thận ạ. 그래서 이 법궤를 만지게 되는 Bởi 거예요. vậy nên Usa mới chạm tay vào hòm giao ước ạ. 위험하면 Nếu như mình thấy nguy hiểm ạ, 이제 사실은 멀리 하는 게 좋잖아요. thì thực tế mình cứ ở xa là tốt nhất ạ. 조심하는 게 좋은 거잖아요. Cái gì cẩn trọng nó vẫn là tốt nhất ạ. 그런데 익숙해지고 Nhưng khi mà bắt đầu trở nên quen thuộc rồi ạ, 마음이 무뎌지고 tấm lòng trở nên chai lì ạ, 그러면 그때부터 문제가 생깁니다. thì từ khi đó nó sẽ phát sinh vấn đề ạ. 그래서 만진 거예요. Bởi vậy nên mới chạm tay vào ạ. 이 법궤는요 계속 들여다보면은 Nếu như liên tục nhìn vào trong hòm giao ước ạ, 그냥 나무 상자예요, 나무 thì 상자. nó sẽ giống chỉ như là một cái thùng gỗ ạ. 저게 뭐 큰 능력을 지녔을까? Ở đấy, trong đấy thì có cái quyền năng gì lớn đâu. 별로 특별하게 보이지 않을 겁니다. Có lẽ mình sẽ thấy là nó như không có quyền năng gì đặc 근데 biệt cả. 우리가 말씀을 대하는 태도도 thái độ 그와 của chúng, 같거든요. nhưng mà thái độ của chúng ta đối diện với lời của Chúa cũng giống như vậy à? 그냥 맨날 듣는 말씀, Đây cũng chỉ là những cái lời mà mỗi ngày mình đều nghe. 너무 익숙한 하나님의 말씀. Nó cũng chỉ là một lời của Chúa quá quen thuộc. 그런데 하나님은 뭐라고 Nhưng mà Đức 하셨습니까? Chúa Trời thì nói gì ạ? 천지는 없어질지언정 Khi trời đất qua đi 율법의 1.1획이라도 thì một chấm một nét trong luật pháp 없어지지 아니하고 다 이룬다고 그랬어요. cũng không thể qua đi được cho đến lúc mọi sự được hoàn tất. 이 지구 덩어리보다 무거운 게 말씀이잖아요. Cái mà nặng hơn cả trái đất này chính là lời của Chúa ạ. 천지보다 더 귀한 것이 Điều 말씀이잖아요. mà quý hơn trời đất đó chính là lời của Chúa ạ. 그리고 이 말씀의 무게가 정말 너무너무 무거운 건데 Bởi vậy nên trọng lượng của lời Chúa rất rất nặng ạ. 그렇게 생각이 안 되잖아요. Nhưng mà mình thì không có được cái suy nghĩ mấy như vậy đúng không ạ? 말씀에는 그렇지만 Mặc dù lời của Chúa là như thế này, 우리가 그 삶 속에서 이 말씀을 무시하는 경우가 많이 있죠. nhưng mà có nhiều trường hợp là trong đời sống mình lại coi thường lời của Chúa ạ. 예, 그것은 말씀을 법궤를 어깨에 매는 것이 아닙니다. Điều đó không phải là việc mà mình vác lời của Chúa ở trên vai ạ. 예, 이 말씀을 무겁게 받아들여야 돼요. Mình cần phải tiếp nhận lời của Chúa một cách nặng ạ. 예. 여호와를 경외하는 것이 Việc mà kính sợ Đức Giê-hô-va 지혜의 근본이라고 했습니다. chính là cội nguồn của sự khôn ngoan ạ. 예, 누가 하나님의 말씀을 무겁게 받아들일 수 있을까요? Ai là người có thể xem lời của Đức Chúa Trời một cách nặng ạ? 하나님을 무겁게 여기는 사람이 그런 겁니다. Đó là người xem Đức Chúa Trời là nặng ạ. 이게 말과 사람은 연결돼 있어요. Lời nói và con người được liên kết với nhau ạ. 예. 그래서 우리가 크게 여기는 사람의 말은요 Với một cái người mà mình xem là to lớn ạ, 듣게 돼 있다고요. thì mình sẽ lắng nghe lời của người đó ạ. 정부에서 무엇인가 발표하죠. Ví dụ như ở bên trên người ta có một cái phát biểu hay thông báo gì, 정부는 크잖아요. và ở bên trên như là chính phủ ạ, 그럼 thì 그것은 lớn ạ, 크게 받아들이는 thì 거예요. mình sẽ tiếp nhận điều đó lớn ạ. 크게 보니까 크게 받아들이는 거예요. 말을. Vì mình coi là lớn nên mình tiếp nhận lời đó là lời lớn ạ. 사람의 말도 마찬가지입니다. Lời nói của con người cũng vậy ạ. 우리가 누군가를 사랑한다면 Nếu như chúng ta yêu thương một người nào 그 đó ạ, 사랑하는 사람의 말을 무시하지 않습니다. thì chúng ta sẽ không có coi thường lời của người đó nói ạ. 그러니까 지나가면서 하는 말이라도요. Cho dù là một lời nói thoáng qua đi nữa ạ, 그 사람의 말을 생각한다니까요. nhưng mà mình vẫn suy nghĩ về lời của người đó ạ. 왜 저런 이야기를 했을까? Sao người đó lại nói như vậy nhở? 어떤 불편함이 있지? Không biết là có gì không thoải mái 내가 không ta? 어떻게 도와주면 좋을까? Mình nên giúp gì đây ạ? 왜냐면 사랑하는 사람이 말이니까요. Bởi vì 크게 đây là 보는 거예요. lời của người mà mình yêu thương ạ. Nên là mình xem nó là to lớn ạ. 하나님의 말씀도 그렇습니다. Lời của Đức Chúa Trời cũng vậy ạ. 우리가 말씀을 사모하고 말씀을 크게 여기는 것은 Cái việc mà mình xem lời của Chúa là to lớn ạ,
하나님과 직접적으로 연결돼 있는 거예요. nó được liên kết trực tiếp với Đức Chúa Trời à. 하나님을 사랑하고 하나님을 크게 여기는 것과 같아요. Nó giống như việc mình yêu thương Đức Chúa Trời và xem Đức Chúa Trời là to lớn à. 그래서 Bởi vậy nên ạ, 이 우사처럼 우리가 실수하지 않기 위해서는 để chúng ta không có bị sai sót giống như Usa, 말씀을 계속 일깨우는 것이 필요합니다. chúng ta phải liên tục khơi dậy lại lời của Chúa ạ. 사람은요 본성적으로 그런 것 같아요. Con người về mặt bản tính, bản năng thì nó là như vậy ạ. 익숙해지면 Khi mà bắt đầu cảm thấy quen thuộc rồi ạ, 긴장감이 떨어지고 thì sẽ mất đi cái cảm giác căng thẳng, cẩn trọng ạ, 또 조심스러운 마음이 풀어집니다. và mất đi cái sự cẩn thận ạ. 항상 거기서 문제가 생기거든요. Vấn đề luôn phát sinh từ đó ạ. 그래서 신앙생활은 Bởi vậy nên đời sống đức tin ạ, 이 조심하는 생활이잖아요. là đời sống cẩn trọng đúng ạ. 우사가 Usa ạ, 비록 그 집에 법궤가 수십 년을 머물렀을지라도 mặc dù cái hòm giao ước đã ở trong nhà ông hàng mấy chục năm ạ, 항상 조심했으면 죽지 않았을 nhưng 거예요. nếu như mà ông luôn cẩn trọng thì đã không chết rồi ạ. 그 법궤가요 사무엘 시대에 들어간 겁니다. 그 집에. Hòm giao ước đã đi vào trong nhà của Usa từ thời của Samuel ạ. 그리고 이스라엘의 초대 왕 사울. Và vị vua đầu tiên của Israel là Saul. 그 다음에 다윗이 Rồi sau đó đến thời của vị vua tiếp theo là David. 법궤를 가져왔거든요. Lúc đó thời của David mới đem hòm giao ước về ạ. 그러니까 몇 년이 지난 거예요. Nên là mất bao nhiêu năm trôi qua mới đem về ạ. 사무엘 시대, Thời của Samuel này, 또 다윗이 통치했던 40년, rồi 40 năm mà Saul cai trị này. 또 다윗이 초기에는 헤브론에서 통치했거든요. Và cái thời gian đầu khi mà David cai trị là cai trị ở Hebron ạ. 7년 반 이후에 예루살렘으로 왔습니다. Sau 7 năm rưỡi ạ thì ông mới về cai trị ở tại Jerusalem ạ. 그러니까 이 다 합치면요 Nên là tổng gộp lại ạ 수십 년 là hàng mấy chục năm ạ. 동안 그 아비나답의 집에 있었던 거예요. Hòm giao ước này đã ở trong nhà của Abinadab ạ. 이제 사무엘상 7장에 보면은 Ở trong sách Samuel nhất đoạn 7 ạ. 사무엘 하에 보면은 Samuel 2 ạ. 이제 아비나답의 아들 우사라고 돼 있는데 Có nói là con của Abinadab là Usa. 그 아들이라는 그 이 히브리어로는요 아들이라는 표현이 아, 손자가 될 수도 있어요. Ở trong tiếng Hebrew ạ, thì cái từ cha con ở đây ạ, cái từ con ở đây nó có thể có nghĩa là cháu ạ. 예, 이렇게 범위가 넓은 단어예요. Tại vì 벤이라는 단어인데. cái từ ben trong tiếng Hebrew nó có nghĩa rất là rộng ạ. 예, 그러니까 우사는 아비나답의 아들이 될 수가 없어요. 이렇게 시대가 너무 많이 차이 나기 때문에. Usa thì không có thể trở thành con của Abinadab bởi vì cái thời đại chênh lệch nhau rất là xa. 조심하는 것이 좋은 겁니다. Nói chung cái việc mà cẩn thận là điều tốt ạ, quan trọng ạ. 우리가 높은 사람이 있을 땐 항상 조심하게 Khi mà có 되잖아요. người gì cao trọng ở cạnh chúng ta thì chúng ta luôn cẩn thận đúng không ạ? 우리 집에 누가 손님이 왔다. Ví dụ như ai đó khách đến nhà mình ạ, 그러면 조심하게 되죠. thì chúng ta sẽ cẩn thận đúng không ạ? 어떤 Ví 옷차림이라든지 dụ như là từ trang phục ạ, 또 말과 행동이 조심하게 되는데 hành động cũng như lời nói của mình bắt đầu là cẩn thận ạ. 근데 그 사람이 우리 집에 계속 사네. Nhưng người đó lại cứ sống ở nhà mình này. 그럼 이제 조심성이 없어져요. Lúc này mất đi cái tính cẩn thận ạ, 그렇잖아요? đúng không ạ? 우리 신앙생활도 마찬가지입니다. Đời sống đức tin của chúng ta cũng vậy ạ. 이 신앙생활은 좀 단조롭잖아요. 그죠? 단순하죠. Đời sống đức tin thì nhìn đơn giản đúng không ạ? 단순한 일들이 계속 반복되는 거예요. Đời sống đức tin thì nó giống như việc là những cái việc đơn giản nó cứ lặp lại ạ. 말씀도요. 계속 같은 내용이 반복됩니다. Lời của Chúa thì cũng liên tục lặp lại nội dung ạ. 해야 되는 일이 계속 반복돼요. Những cái việc mà mình phải làm nó cũng liên tục lặp lại ạ. 그러니까 쉽게 익숙해질 수 있어요. Nên là có thể mình cảm thấy dễ dàng, 그리고 quen thuộc với nó ạ, một cách dễ dàng. 쉽게 마음이 풀어질 수도 있어요. Và cũng có thể dễ khiến cho mình thả lỏng ạ. 예, 익숙해지니까. Vì mình cảm thấy quen thuộc ạ. 그래서 교회 안에서도 Bởi vậy nên ở trong hội thánh ạ, 이 막 그 변화가 좀 있어야 되거든요. phải có cái sự thay đổi mới ạ. 그죠? Phải có cái sự đổi 새로운 mới. 사람도 구원을 받고 Phải có người mới nhận được sự cứu rỗi ạ. 또 전도 집회도 새롭게 뭐 생기고 Và cũng phải có hội thảo kinh thánh mới mẻ ạ. 예? 새로운 지역에도 전도가 되고 Và khu vực mới cũng phải được truyền 또 giảng được ạ. 예, 뭐 다른 지역 같으면 교회당도 짓고 Ở khu vực khác ạ, ví dụ như là xây được nhà hội thánh ạ. 예, 그러면요 Nếu như vậy ạ, 익숙해질 시간이 없죠. không có thời gian để mình có thể cảm thấy quen thuộc đúng 예, không ạ? 막 힘을 보태야 되고
Mình sẽ luôn phải thêm sức, gắng sức 또 vào 희생해야 되고 và phải hy sinh ạ. 예? 너무 바쁘니까요. Vì rất là bận rộn trong những việc ấy à. 그래 익숙해질 시간이 없어요. Nên không có thời gian để cảm thấy mà quen thuộc à. 그러니까 교회에도 일이 많아야 되거든요. Thế nên là trong hội thánh cũng phải có nhiều việc ạ. 우리는 법궤를 어깨에다가 매야 됩니다. Chúng ta phải vác hòm giao ước ở trên vai ạ. 시편 63편을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Thi Thiên đoạn 63. 시편 63편 Thi Thiên đoạn 63. 삼절입니다 Câu 3. 같이 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc ạ. 주의 인자가 Vì sự nhân từ 생명보다 Chúa tốt hơn mạng 나음으로 sống, 내 vua con 입술이 sẽ ca ngợi 주를 Ngài. 사랑하는 것이라. 주의 인자라는 것은 사랑을 말하는 겁니다. Sự nhân từ là nói về tình yêu thương ạ. 예, 하나님의 사랑이 Tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 우리의 육신의 생명보다 훨씬 더 크고 귀하다는 거예요. Quý và lớn hơn nhiều cái sinh mạng của chúng ta. 누가 하나님의 말씀을 순종하느냐? Ai là người vâng phục lời của Đức Chúa Trời ạ? 하나님을 사랑하는 사람이 순종하는 겁니다. Người mà vâng phục lời 누가 하나님 말씀 순종합니까? Ai là người vâng phục lời của Đức Chúa Trời ạ? 하나님을 사랑하는 사람이 순종하는 Người 거예요. mà yêu thương Đức Chúa Trời thì vâng phục lời Ngài. 요한복음 14장에 보면요. Ở trong sách Giăng đoạn 14 có nói ạ. 나를 사랑하는 자가 나의 말을 지킬 거라고 예수님 Đức Chúa 말씀하셨어요. Giêsu đã nói là ai yêu thương ta thì vâng giữ lời ta. 예, 직접적으로 말씀하셨어요. Ngài đã trực tiếp nói ạ. 우리가 사랑하는 사람들의 말은 이렇게 중요하게 듣고 또 지키려고 하잖아요. Chúng ta sẽ xem trọng lời của người mà chúng ta yêu thương đúng không ạ? 예, Và 그렇잖아요. cũng muốn vâng theo đúng không ạ? 예, 무엇인가 뭐 부부가 이제 서로 원하는 것을 이야기할 때는 Hay là khi vợ chồng nói những điều mà mình mong muốn với nhau ạ, 예, 그것을 지키려고 노력하잖아요. thì bản thân cố gắng để giữ được điều đó đúng không ạ? 사랑하기 때문에 그런 Vì 거예요. là yêu thương nên mới vậy ạ. 예, 자녀들이 무엇인가 요구하면요. Khi mà con cái yêu cầu điều gì đó ạ, 그것을 생각합니다. 계속. 이거를 ba 어떻게 해야 mẹ thì 될까? luôn suy nghĩ về điều đó là không biết phải làm như thế nào nhỉ? 들어줘야 되는데 Phải lắng nghe nó. 어떤 것이 좋을까? Nhưng mà làm như thế nào thì tốt hơn? 사랑하니까 그런 Vì 거잖아요. là yêu thương nên mới vậy ạ. 하나님을 사랑하기 때문에 Vì là yêu thương Đức Chúa Trời ạ. 우리가 이것을 귀하게 여기는 거예요. 말씀을. Thì mình mới xem trọng lời của Chúa là quý báu ạ. 그 매면 얼마나 무겁겠어요. 법궤를 매면. Khi mà vác hòm giao ước thì nặng biết bao ạ. 그런데 하나님을 사랑하기 때문에 법궤 매는 거예요. Nhưng mà vì yêu thương Đức Chúa Trời nên vác lên ạ. 여호수아 3장도 Chúng ta cùng 보겠습니다. mở Giô-suê đoạn 3. 여호수아 3장 Giô-suê đoạn 3. 여호수아 3장 Giô-suê đoạn 3. 3절입니다. Câu 3. 백성에게 명하여 가로되 너희는 레위 사람 제사장들이 너희 하나님 여호와의 언약궤 매는 것을 보거든 너희 곳을 떠나 그 뒤를 좇으라. Truyền lệnh cho dân chúng rằng khi anh em thấy hòm giao ước của Đức Giê-hô-va Đức Chúa Trời anh em được các thầy tế lễ thuộc dòng Lê-vi khiêng đi thì anh em phải rời chỗ mình ở mà đi theo sau nó. 예, 이스라엘 백성이 요단강을 건너서 가나안 땅에 들어갔을 Dân 때 Israel khi mà đang đi qua sông Giô-đanh để vào đất Canaan, 이 언약궤를 앞세웠습니다. 법궤를 앞세운 họ đã 겁니다. đặt hòm giao ước đi trước à? 그래서 우리의 삶에도 Ở trong đời sống của chúng ta cũng vậy à? 이 말씀을 앞세울 때 Khi mà mình đặt lời của Chúa lên trước à, 하나님이 역사하시는 거죠. thì Đức Chúa Trời sẽ làm việc à? 늘 우리의 삶의 기준은 말씀입니다. Tiêu chuẩn trong đời sống của chúng ta luôn là lời của Chúa à? 하나님의 말씀이 어떠합니까? Lời của Đức Chúa Trời thì như thế nào à? 성경이 무엇을 말하느냐? Kinh Thánh thì nói về điều gì? 말씀에 근거한 생활이 돼야 되겠죠. Mình phải có một cái đời sống lấy căn bản là lời của Đức Chúa 이 Trời à? 시편 32편에 보면요. Ở trong sách Thi Thiên đoạn 32 à, 너희는 무지한 말이나 노새와 같이 되지 말라고 했습니다. có nói rằng ạ, đừng như con ngựa và con la là vật vô tri ạ. 예. 말과 노새. Con ngựa và con la. 말은요 되게 빠르죠. 빨리 갑니다. Con ngựa thì chạy rất là nhanh đúng không ạ? 그래서 주인보다 더 빨리 나갈 수가 있어요. Nên nó có thể chạy nhanh hơn cả chủ à? 그게 무지하다라는 거예요. Đó là sự vô tri à?
노새는요 Còn con la 느립니다. nó rất là chậm à. 주인보다 훨씬 느리게 갈 수 Nên là 있어요. nó có thể đi chậm hơn chủ rất nhiều à. 예, 직장 다닐 때요. Khi mà mình đi làm ở công ty à, 이제 그 손님들이 오잖아요. có khách đến ạ, 예, 그럼 인도를 합니다. thì mình sẽ bắt đầu hướng dẫn ạ. 그러면 Và khi đó 이제 ạ, 그 안내를 할 때 khi mà mình hướng dẫn ạ, 한 반보 정도 떨어져서 같이 걷는 겁니다. thường cái phép lịch sự ở đây là mình phải bước lùi sau người đó nửa bước ạ. 그러니까 높은 사람이 오면 Khi mà một người cao trọng, chức cao tới ạ, 그보다 앞에 나가서 걷는 것도 예의가 아니고요. cái việc mà mình đi trước người đó cũng không phải là lễ nghị phép ạ. 멀리 떨어져서 걷는 것도 안 되는 거예요. Đi lùi tít phía sau cũng không phải lễ phép ạ. 보조를 맞춰야죠. Mà mình phải đi với trạng thái là bổ trợ ạ. 우리 하나님 말씀과 그렇게 보조를 맞춰야 되는 겁니다. Mình cũng phải khớp với lời của Đức Chúa Trời với một cách bổ trợ như vậy ạ. 말씀이 먼저 앞설 수 있도록 우리가 해줘야 돼요. Mình phải để sao cho lời của Chúa đi trước ạ. 그리고 말씀과 동떨어지는 것이 아니라 붙어서 Và mình cũng không phải là giờ ở thụt lùi phía sau với lời của Chúa mà ở ngay phía sau ạ. 그렇게 가야 됩니다. Và phải đi như vậy ạ. 여호수아 7장도 보세요. Chúng ta cùng mở sách Giô-suê đoạn 7 ạ. 여호수아 7장 Giô-suê đoạn 7 ạ. 6절입니다. Câu 6 ạ. 여호수아가 옷을 찢고 이스라엘 장로들과 함께 여호와의 궤 앞에서 땅에 엎드려 머리에 티끌을 무릅쓰고 저물도록 있다가 Giô-suê xé áo mình và cùng với các trưởng lão Israel sấp mặt xuống đất trước hòm giao ước của Đức Giê-hô-va cho đến chiều tối và rải bụi đất lên đầu mình. 예, 여호수아는 여호와의 궤 앞에 무릎을 꿇었습니다. Giô-suê đã quỳ gối trước Đức Chúa Trời ạ. 예, 그러니까 법궤가 언제 쭉 역사하십니까? Và hòm giao ước thì làm việc khi nào ạ? 그냥 법궤 이제 모셔온다고 해서 역사되는 게 아니고요. Không phải cứ đem hòm giao ước đến là sẽ hòm giao ước sẽ làm việc đâu ạ. 법궤는 반드시 매야 되고 Mình nhất định phải vác hòm giao ước lên ạ. 법궤는 반드시 앞세워져야 되고 Và phải nhất định đặt hòm giao ước ở phía trước ạ. 법궤 앞에 무릎을 꿇는 그 사람들을 통해서 역사하시는 거예요. Và phải quỳ gối trước hòm giao ước thì mới làm việc thông qua những người như vậy ạ. 그래서 예, 하나님이 얼마나 높으신 분인지를 알면 Nếu như chúng ta biết được Đức Chúa Trời là đấng cao lớn biết bao ạ, 우리가 무릎을 꿇을 수 있잖아요. thì chúng ta có thể quỳ gối đúng không ạ? 그러니까 이 법궤를 매는 것은 순종하는 것이고 Cái việc mà vác hòm giao ước đó chính là việc vâng phục ạ. 법궤를 앞세우는 것은 하나님을 우선하는 것이고 Cái việc mà đặt hòm giao ước lên trước có nghĩa là đặt Đức Chúa Trời lên làm ưu 또 tiên ạ. 이 무릎을 꿇는 것은 자기를 굴복시키는 겁니다. Và cái việc quỳ gối trước đó chính là cái việc mà mình khuất phục bản thân ạ. 그때 법궤가 역사하는 거예요. Lúc đó thì hòm giao ước sẽ làm việc ạ. 예. 그래서 이 하나님의 법궤는요 하나님을 대신하는 겁니다. Hòm giao ước là đại diện thay cho Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 어떻게 역사하시는지를 우리가 생각해 봐야 돼요. Chúng ta phải nghĩ xem Đức Chúa Trời là đấng làm việc như thế nào ạ. 오늘 여기까지 말씀드리고요. Và hôm nay thì thầy chia sẻ bài giảng đến đây ạ. 또 임원들 발표가 있어서 Và vì ngày hôm nay thì sẽ có phát biểu ban phục vụ ạ. 기도하고 제가 좀 소개해 Thầy sẽ 드리겠습니다. cầu nguyện kết thúc và sau đó là phát biểu danh sách ban phục vụ năm nay ạ. Chúng 기도하겠습니다. ta cùng cầu nguyện ạ. 우리를 사랑하시는 아버지 하나님 너무나 Chúng 감사드립니다. con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng hàng sống đã cứu vớt chúng con. 죄악 가운데 길을 알지 못하고 살아가는 저희들을 주님 불쌍히 여겨 주셔서 불러 주셨습니다. Chúa đã thương xót chúng con là những người không biết đường đi và kêu gọi chúng con. 주의 은혜를 늘 기억하고 주님의 은혜를 보답하는 그 삶을 살아갈 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể biết ân điển và luôn sống báo đáp ân điển này. 주님 이 신년 수련회를 저희들 준비하고 있습니다. Chúa ơi, bây giờ chúng con đang chuẩn bị cho hội tu dưỡng năm mới. 이번 수련회를 통해서 주님 저희들에게 은혜를 내려주시고 Xin Chúa ban cho chúng con ân điển thông qua hội tu dưỡng năm mới lần 또 này. 주 안에서 새로운 한 해를 힘차게 시작할 수 있도록 Và xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể bắt đầu một năm mới thật mạnh mẽ ở trong Chúa. 이전 것들을 다 내어 버리고 새 것을 입을 수 있도록 도와주시기 원합니다. Để xin Chúa giúp đỡ để cho những thứ cũ chúng con bỏ đi và mặc lấy những điều mới. 우리의 마음과 생각과 모든 것을 주님 새롭게 바꿔 Xin 주시옵소서. Chúa thay đổi
từ tấm lòng đến suy nghĩ của chúng con và tất cả mọi thứ đều trở nên mới. 준비하는 모든 손길들 위해 함께 해주시고 Xin Chúa ở cùng trên mọi đôi bàn tay chuẩn bị. 또 참여하는 모든 형제자매님들 위해 함께 해주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài ở cùng với tất cả những anh chị em tham gia. 또 이제 교회 안에 새로운 직분을 맡아서 이 교회 일을 하실 분들이 많이 있습니다. Và bây giờ có nhiều anh chị em đang đảm nhận công việc phục vụ mới ở trong hội thánh. 나를 충성되이 여겨 직분을 맡기셨던 하나님의 말씀처럼 Giống như lời của Chúa nói rằng được xem là trung tín. 우리가 하나님의 능력으로 봉사할 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể phục vụ bằng năng lực của Chúa. 일하는 자들에게 마음과 능력을 더해 주시기 Xin Chúa 원합니다. ban thêm năng lực và tấm lòng cho những người phục vụ. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.